人喜。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, đang trong lúc ba người Hoắc Vũ Hạo hấp thu hồn cốt thì bất ngờ có cường địch ập đến học viện Sử Lai Khắc. Chỉ trong phút chốc, hơn 20 cường giả đã có mặt trên bầu trời. Thoạt nhìn đám người này đều có thực lực trên 80 cấp, đặc biệt là kẻ dẫn đầu, tu vi của gã ta có lẽ đã đạt tới cấp bậc siêu cấp đấu la trong truyền thuyết. Sau khi nghe có kẻ gọi tên mình, Huyền lão cũng không chậm trễ mà lập tức dẫn theo hơn 30 vị trưởng lão và giáo viên của Sử Lai Khắc bay lên không trung. Rất nhanh, khi song phương đứng đối diện nhau, Huyền lão lớn tiếng quát: "Độc lão quái, là ngươi sao? Hôm nay ngươi bày trận lớn như thế, rốt cuộc là muốn làm gì? Bản thể tông các ngươi xuất thế, lại muốn tìm học viện Sử Lai Khắc chúng ta gây sự ư?" Người bị Huyền lão gọi là độc lão quái liền hừ một tiếng rồi đáp: "Huyền tử, ngươi biết rõ mà vật cố giả vờ, như thế nào, chuyện ngươi làm không lẽ ngươi đã quên?" Huyền lão nghe xong liền cười phá lên: "Không phải chỉ là dạy dỗ một tên tiểu bối thôi sao? Nếu không phải để mặt lão gia hỏa nhà ngươi thì tên nhóc kia còn sống đến bây giờ chắc." Độc lão quái đuối lý lập tức phát động tấn công về phía Huyền lão. Phía đối diện Huyền lão cũng phi thân lên, hai thân ảnh nháy mắt va chạm tạo ra tiếng nổ đinh tai nhức óc. Nháy mắt sau, khi kình khí tan đi, Huyền lão rõ ràng bị trần lui về sau mấy bước. Lúc bấy giờ, lão gia hỏa kia cũng không muốn đôi co cùng Huyền lão nữa mà trực tiếp nói ra mục đích đến đây là muốn đưa Hoắc Vũ Hạo trở về tông môn. Trong lúc cuộc đối thoại trên không trung đang gay cấn thì phía dưới gốc cổ thụ hoàng kim, ba người Hoắc Vũ Hạo đã hoàn thành xong quá trình hấp thu hồn cốt. Mục lão nói cho bọn hắn biết tình hình hiện tại, tông chủ Độc Bất Tử của bản thể tông dẫn người đến muốn đem Hoắc Vũ Hạo đi. Bởi thế, ông muốn hỏi xem hắn lựa chọn như thế nào. Về phía bản thể tông thì nổi tiếng chuyên đào tạo hồn sư có vũ hồn bản thể, trùng hợp linh mâu của Hoắc Vũ Hạo chính là loại võ hồn này. Tuy nhiên, học viện Sử Lai Khắc lại có thế mạnh về đào tạo hồn sư có vũ hồn cực hạn. Chính vì thế, ông cần câu trả lời của Hoắc Vũ Hạo để biết đường thương lượng với đám người kia. Nghe xong, Hoắc Vũ Hạo không chần chừ lên tiếng: "Mục lão, vì con mà lần này học viện gặp phải phiền phức lớn, nhưng bất kể thế nào thì con cũng sẽ không rời khỏi học viện, trừ Đường Môn và học viện Sử Lai Khắc, con sẽ không gia nhập bất cứ một thế lực nào khác." Mục lão nhận được câu trả lời này thì vô cùng hài lòng. Đúng lúc này, một tiếng nổ đinh tai nhức óc chợt vang lên trên không trung. Độc Bất Tử cười to nói: "Trên đời này không có chuyện gì mà bản thể tông của ta không dám làm. Tốt nhất các ngươi mau giao tiểu Hoắc ra, nếu không đừng trách ta không khách khí. Đừng quên tên gọi của ta, chỉ cần ta đem bổn mạng chi độc phóng xuất ra thì ngươi có thể ngăn cản được hết sao?" Huyền lão cười lạnh đáp: "Ông đây nói cho ngươi biết, nếu ngươi dám phóng ra kịch độc bổn mạng thì đám người bản thể tông ngươi mang đến đây hơn một nửa sẽ phải lưu lại, kể cả ngươi cũng thế." Độc Bất Tử biến sắc quát: "Huyền tử, ngươi nghĩ lão phu không dám ra tay với học viện Sử Lai Khắc sao? Vì truyền thừa của bổn tông thì ta sẵn sàng hy sinh tất cả." Đúng lúc này, một giọng nói tràn ngập uy lực vang lên: "Huyền tử không ngăn được ngươi, còn ta thì sao?" Nương theo đó, một tầng hải thần chi quang bất ngờ phóng thẳng lên trời cao. Độc Bất Tử luôn nhìn người bằng nửa con mắt, lúc này cũng giật mình biến sắc. Rất nhanh, Mục lão phóng thích một tầng cách âm rồi nói với Độc Bất Tử: "Ta đã đem sự tình bản thể tông kể lại cho Hoắc Vũ Hạo, nó cũng đã tự nguyện ở lại học viện Sử Lai Khắc, người hãy trở về đi thôi. Lần này, lão phu nể mặt lệnh huynh nên không tính toán với ngươi, nhưng nếu còn có ý đồ đến đệ tử của ta thì đừng trách, lão phu nói được là làm được." Sắc mặt Độc Bất Tử thay đổi liên tục, lão ta nghi vấn hỏi: "Thằng nhóc đã bái ông làm thầy sao?" Thấy thế, Mục lão nhẹ giọng đáp: "Đúng vậy, không phục à, ngươi nghĩ rằng ngươi có thể dạy nó tốt hơn ta sao?" Độc Bất Tử không cam tâm lên tiếng: "Long thần đấu la à, lần này ta nể mặt ông nên tạm bỏ qua, nhưng sau này Hoắc Vũ Hạo rời khỏi học viện thì ta sẽ không nương tay đâu." Nói rồi, Độc Bất Tử quay lưng dẫn theo toàn bộ nhân thủ bản thể tông bay đi. Lúc bấy giờ, sau khi Mục lão hội họp với Huyền lão và ba người Hoắc Vũ Hạo ở Hải Thần Các thì ông cũng kể lại chuyện ban nãy. Dưới sự thúc giục của Huyền lão, Hoắc Vũ Hạo đã quỳ xuống bái sư. Sự việc này qua đi, Mục lão bất ngờ cảm nhận được còn có một cỗ khí tức đang ẩn giấu có mặt ở học viện Sử Lai Khắc. Bởi vậy, ông liền cho Huyền lão đi ra mời người kia vào. Khi thân ảnh ấy xuất hiện ở Hải Thần Các, Mục lão cũng nhận ra người tới là đường chủ Minh Đức Đường. Người ta còn gọi y với cái tên Kính Hồng Trần. Lần này, ông ta đến có hai việc: một là lấy lại thẩm phán chi kiếm, hai là bàn bạc thêm về việc trao đổi học sinh giữa hai thế lực. Đến đây thì cũng hết tập 48 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.